Hứa Khải dành nhiều lời khen, có cánh, cho Đàm Tùng Vận. Biết ơn, đàn chị, vì điều này, bộ phim Em đẹp hơn cả ánh sao chuyển thể từ truyện Bắc Kinh nào đẹp bằng em của Cửu Nguyệt Hy, nhận được sự yêu thích của khán giả nhờ màn hợp tác ăn ý của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Truyền thông Trung Quốc đánh giá, sau khi loay hoay với các dự án phim cổ trang không mang lại hiệu ứng tốt, Hứa Khải đã trở về đúng thế mạnh của mình với các phim ngôn tình, nhập vai tổng tài. Hàn Đình trong Em đẹp hơn cả ánh sao là một nhà đầu tư có hoài bão và lý tưởng. Vẫn là một nhân vật ngôn tình khó gặp ở đời thường, nhưng cách hành xử lý trí và nguyên tắc của Hàn Đình khiến cho nhân vật này cuốn hút và gần gũi với thực tế hơn nhiều. Trong công việc, Hàn Đình lạnh lùng và dứt khoát, nhưng khi đối diện với tình cảm, anh cũng có những phút lặng. Hàn Đình dưới sự thể hiện của Khải càng lúc càng ấn tượng và đem lại nhiều cảm tình cho người xem. Đặc biệt, sau hơn 20 tập chiếu, hai nhân vật chính sẽ mở lòng với nhau khiến không khí của bộ phim càng thêm ngọt ngào. Khi được hỏi bạn diễn Đàm Tùng Vận, vai Kỷ Tinh, người giúp mình có thêm nhiều cảm xúc để thể hiện tốt vai Hàn Đình, Hứa Khải dành nhiều lời khen. Đàm Tùng Vận là một người rất nghiêm túc trong công việc. Trước khi quay, chị ấy sẽ luôn thảo luận nghiêm túc với chúng tôi về tổng thể cũng như phong cách của mình với vai diễn. Chị Vận là một người rất logic, đồng thời cũng rất hoạt bát, có khả năng hiểu được những điểm hài hước. Đơn cử như khi tập dượt trước lúc quay phim, chúng tôi có khá nhiều điểm gây cười. Và chị ấy cũng là người có thể đem đến niềm vui cho người khác. Bên cạnh đó, ở tác phẩm lần này, anh và đàn chị có nhiều phân cảnh ngọt ngào. Trong số đó, Hứa Khải đánh giá cao khung cảnh Hàn Đình và Kỷ Tinh diện đồ cưới và anh bế cô theo kiểu công chúa. Ngoài ra, cảnh cạo râu trong phòng tắm, nam chính nấu ăn cho nữ chính cũng gây ấn tượng với sao nam. Đặc biệt, phân cảnh nhân vật của anh và Đàm Tùng Vận quay lại thời còn học đại học cũng mang đến cho anh cảm xúc đáng nhớ. Khi thấy những nhóm học sinh lấy đồ ăn ở canteen, nói chuyện với nhau một cảm giác rất lạ. Không phải vì tôi muốn thử đóng phim học đường mà chỉ là muốn hưởng thụ lại quãng thời gian còn đi học, anh nói. Em đẹp hơn cả ánh sao xoay quanh câu chuyện tình yêu giữa một cô gái tài năng, xinh đẹp chuyên tâm nghiên cứu về lĩnh vực y tế Kỷ Tinh, Đàm Tùng Vận và giám đốc Hàn Đình, Hứa Khải. Cốt truyện tuy không mới nhưng được xây dựng theo hướng nhẹ nhàng, lãng mạn, tập trung vào sự trưởng thành và hiện thực khốc liệt trong cuộc sống của người phụ nữ tại chốn công sở thành thị đã thu hút người xem. Em đẹp hơn cả ánh sao của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận kết như thế nào? Em đẹp hơn cả ánh sao giữ đúng nguyên tắc khi chuyện tình của cặp nam nữ chính Hàn Đình, Hứa Khải và Kỷ Tinh, Đàm Tùng Vận có kết thúc viên mãn. Cả hai không tổ chức hôn lễ như bình thường mà kết hợp với đi du lịch. Phân cảnh này trước đó đã được ekip hé lộ nhưng khi tập phim chính thức chiếu, khán giả vẫn không giấu được sự thích thú trước đám cưới đơn giản nhưng vẫn vô cùng lãng mạn, ngọt ngào của Kỷ Tinh và Hàn Đình. Theo chia sẻ của Hứa Khải, khi quay phân cảnh này ở một khu vui chơi tại Thanh Đảo, Trung Quốc, không ít người đã lầm tưởng anh với Đàm Tùng Vận là một cặp đôi thực sự đang đi chụp ảnh cưới. Cảm giác hôm đó cứ như là kết hôn thật vậy. Chúng tôi liên tục quay những cảnh chạy cùng nhau, ôm nhau, vừa cõng vừa chạy, nắm tay xoay vòng, đầy đủ mọi góc quay để tạo nên một không khí lãng mạn. Có rất nhiều người qua đường tưởng chúng tôi kết hôn thật nên đều đứng chụp ảnh. Cảm giác lúc đó rất kỳ lạ. Chưa bao giờ tôi thấy căng thẳng kiểu như vậy, Hứa Khải kể. Kết phim Em đẹp hơn cả ánh sao nhận về nhiều lời khen của khán giả. Lâu rồi mới xem được một bộ phim trọn vẹn cảm xúc như vậy, xứng danh phim ngôn tình hiện đại hay nhất năm 2024, một cư dân mạng xứ Trung bình luận. Bên cạnh kết thúc viên mãn ở tập cuối, ekip dành tặng khán giả phần ngoại truyện dài 12 phút, hé lộ cụ thể hơn về cuộc sống sau hôn nhân của Hàn Đình và Kỷ Tinh. Ở những cảnh cuối phim, cặp đôi nắm tay nhau trải qua nhiều giai đoạn của cuộc đời. Đặc biệt, phân cảnh Kỷ Tinh đưa tấm thẻ tha thứ cho Hàn Đình khi anh nằm trên giường bệnh trước lúc qua đời giống như một lời tạm biệt
và sự tha thứ của cô vì anh đã ra đi trước mà không đợi được cô. Tuy là cảnh chia ly nhưng đối với khán giả, phân cảnh này vẫn mang đến cảm xúc hạnh phúc khi cặp chính đã có được một tổ ấm trọn vẹn và có thể đi cùng nhau đến tận cùng của cuộc đời. Với nội dung cuốn hút và diễn xuất mượt mà của dàn diễn viên chính, Em đẹp hơn cả ánh sao đạt được thành công ngoài mong đợi, trở thành một trong những phim ngôn tình đáng xem nhất trong mùa hè năm 2024. Cả Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều được truyền thông xứ Trung đánh giá cao về diễn xuất cũng như khả năng tạo chemistry, phản ứng hóa học với bạn diễn. Thông qua bộ phim này, Đàm Tùng Vận lần nữa bảo chứng danh hiệu nữ hoàng rating. Được biết, đây là tác phẩm thứ 3 của nữ diễn viên có rating cao nhất năm trên đài Hồ Nam. Đối với Hứa Khải, vai Hàn Đình trong Em đẹp hơn cả ánh sao là bước đột phá lớn trong sự nghiệp diễn xuất của nam diễn viên. Truyền thông xứ Trung nhận xét anh đã tìm được điểm mạnh của mình sau 2 bộ phim thể loại hiện đại.动手指点亮小红心，一起祝福新庭夫妇大婚。